Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Tiểu Mây Mây. Chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Chủ nhiệm lớp thông báo cho tôi tham gia vòng sơ loại cuộc thi Olympic dành cho học sinh trung học. Tôi cầm đơn đăng ký về lớp, nghe thấy Vệ Hiểu Tinh và mấy tên đàn em của hắn nhắc đến tôi. 10 vạn, xài kiêu đáng giá đó sao? Vệ Hiểu Tinh dựa vào lưng ghế, chân gác lên bàn, ra vẻ bất cần đời. Con nhỏ đó là cái thá gì? Tao làm thế là vì Giao Giao, lần trước thi hạng 2 mà cô ấy đã buồn muốn chết. Lão tử đây ghét nhất là nhìn phụ nữ khóc. 10 vạn tệ, coi như mua niềm vui cho cô ấy. Bố của Vệ Hiểu Tinh là một doanh nhân nằm trong top 10 của tỉnh. Hắn là một thái tử gia được nuôi lớn trong đống vàng, tiền tiêu vặt còn nhiều hơn cả gia sản của người khác. Lũ đàn em liền xúm vào nịnh nọt. Anh Vệ đối xử với chị dâu tốt thật, nhưng nói đi cũng phải nói lại, Sài Kiêu là con chó liếm nổi tiếng bên cạnh anh đó, anh đối xử với cô ta như vậy không sợ cô ta đau lòng à? Vệ Hiểu Tinh lơ đãng, cô ta á? Cả người toàn mùi nghèo hèn. Nghe nói chị cô ta bán bánh mì nướng ở ngoài cổng trường để nuôi cô ta ăn học, 10 vạn tệ chắc phải kiếm cả năm ấy chứ, cô ta còn phải cảm ơn tao nữa là. Trong lớp học lập tức vang lên tiếng cười dữ dội, giống như pháo nổ trong hố phân. Tôi đẩy cửa bước vào, tiếng cười lập tức im bặt. Vệ Hiểu Tinh đặt chân xuống, ngượng ngùng sờ mũi. Tôi đi tới, đặt vở bài tập bên cạnh tay hắn, bài tập tuần này đã làm xong cho cậu rồi. Hắn cười đến không thấy mắt, thích tôi đến vậy cơ à, con chó liếm nhỏ. Tôi xòe bàn tay, mặt không biểu cảm, 500. Vệ Hiểu Tinh sững người, lúc này mới nhớ ra đó là giao kèo của chúng tôi. Tôi làm bài tập cho hắn, một lần 500, tiền thì ai mà không thích chứ. Vệ Hiểu Tinh đen mặt móc ra 5 tờ tiền, tôi đưa tay ra nhận, lại thấy hắn nhếch mép cười. Ngay sau đó, hắn giơ tay ném thẳng những tờ tiền vào người tôi. Sài Kiêu, cả đời này của cậu cũng chỉ đến thế mà thôi. Tôi ngồi xổm xuống, nhặt những tờ tiền trên đất. Mọi người xung quanh cười ồ lên. Nhìn kìa, cậu ta nhặt thật kìa, vì 500 tệ mà mất mặt chết đi được. Thế này đã là mất mặt ư? Vậy là họ chưa từng thử cảm giác làm phục vụ bị đứa trẻ hư hắt đầy dầu mỡ vào cả người mà vẫn phải tươi cười xin lỗi. Hay trời nóng như thiêu như đốt phải vác kiện hàng nặng mấy chục cân leo 16 tầng lầu để rồi khách hàng từ chối nhận. Trên đời này chỉ có một thứ bệnh, đó là bệnh nghèo. Lúc tôi chào đời, trước tôi đã có 2 chị gái. Năm tôi 2 tuổi, lại có thêm một em gái. Những sinh mệnh mới liên tục đến với gia đình này, nhưng đều không phải là đứa con mà bố mẹ tôi mong muốn. Ngay cả tên của tôi cũng là chuẩn bị cho con trai. Mãi đến năm tôi 8 tuổi, em trai tôi cuối cùng cũng chào đời. Chiếc cân tài sản vốn đã không công bằng trong nhà, giờ hoàn toàn nghiêng về phía nó. Tôi và em gái bị buộc phải nghỉ học. Các chị tôi nhất loạt phản đối, dọa rằng nếu tôi và em gái nghỉ học, họ sẽ không gửi tiền về nhà nữa. Bố mẹ lúc đó mới chịu thôi. Từ đấy, tôi đã thấm thía được sức mạnh của đồng tiền. Nó có thể khiến kẻ cố chấp phải nhượng bộ, khiến vực sâu biến thành đường bằng. Vì tiền, tôi đã làm rất nhiều công việc. Phục vụ, bốc vác, 1 giờ 8 tệ tôi cũng làm. Nhưng chút tiền lương ít ỏi này hoàn toàn không đủ lộ phí để rời khỏi ngôi nhà đó. Mãi cho đến một ngày, tôi lướt trúng một bài đăng trên một diễn đàn hỏi đáp. Người mình thích không thi được hạng nhất, khóc rất đau lòng, tôi phải giúp cô ấy thế nào đây? Nickname của chủ bài đăng là Mộ Giao. Tôi nhìn chằm chằm một lúc lâu rồi mở ô nhập liệu. Vung tiền đi. 1 vạn không đủ thì 10 vạn, người nghèo thì chí ngắn. Thứ hai khai giảng, Vệ Hiểu Tinh tìm đến tôi. 1 tháng 1 vạn, không được phép thi đứng nhất. Tôi không hề ngạc nhiên, vì ngay từ đầu tôi đã biết Mộ Giao chính là tài khoản của Vệ Hiểu Tinh. Hắn ghét một đứa nghèo hèn như tôi nhưng lại rất coi trọng bộ óc thông minh của tôi. Khai giảng chưa được bao lâu, hắn đã ném một cọc tiền lên bàn tôi. Gương mặt ngổ ngáo, ánh mắt thờ ơ. Làm bài tập một lần, 500. Cách này kiếm tiền nhanh hơn nhiều so với việc bưng bê đĩa. Để ôm chặt lấy cái đùi lớn này, tôi cố tình tiếp cận, dò hỏi khắp nơi về sở thích của hắn. Mang cơm cho hắn, chạy việc vặt cho hắn. Ai ai cũng cười nhạo tôi là con chó liếm của hắn. Chỉ có tôi biết, hắn ra tay thật sự rất hào phóng. Nhưng lần này, tôi đã từ chối hắn. Thi đứng nhất là ước mơ của tôi. Ý tứ ngoài lời, phải thêm tiền. Vệ Hiểu Tinh lại chẳng thèm để ý, giọng khinh khỉnh, người nghèo thì cần gì ước mơ, lo ăn no trước đi đã. Tôi cắn môi, cúi đầu ra vẻ bị tổn thương, sắp khóc đến nơi. Vệ Hiểu Tinh gãi đầu, có chút bực bội, 1 tháng 10 vạn, được chưa? Tôi đang do dự không biết mở lời thế nào để không tỏ ra quá cố ý. Qua khóe mắt, một cốc nước đột nhiên hắt tới, tôi không kịp né, bị tạt ướt như chuột lột. Thành tích tốt thì có gì ghê gớm chứ, thành tích tốt thì có thể tùy tiện sỉ nhục người khác sao? Hứa Giao nắm chặt chiếc cốc, đôi mắt hạnh ngấn một làn nước xuân,
trực rơi mà không rơi, trông đáng thương vô cùng. Xoảng, một tiếng giòn tan, chiếc cốc thủy tinh vỡ tan dưới chân tôi, mảnh vỡ sượt qua cánh tay tôi. Ngay lập tức, trên tay tôi xuất hiện một vệt máu, máu tươi hòa cùng với nước. Các bạn học đi ngang qua đều ngoái lại nhìn, tò mò săm soi, còn cô ta thì tỏ ra vô cùng tủi thân, chỉ vào mũi tôi. Học kém có thể bù đắp lại được, nhưng nhân phẩm kém thì lấy gì để bù? Không chăm chỉ học hành, cả ngày chỉ biết nghĩ ra mấy trò hạ đẳng này, cậu có thể thi đứng nhất cả đời được không? Những lời này nói rất mập mờ, người không biết chuyện còn tưởng tôi đã dùng thủ đoạn bẩn thỉu gì đó để giành được hạng nhất. Tôi lạnh lùng nhìn cô ta, tại sao lại không thể? Thế là trong mỗi kỳ thi sau đó, tôi luôn cao hơn Hứa Giao mười mấy điểm. Mười mấy điểm không phải là quá cao, cảm giác chỉ cần cố gắng một chút là có thể đuổi kịp. Cô ta thi điểm cao thì tôi lại càng cao hơn. Bất kể cô ta nỗ lực thế nào, thành tích vẫn luôn thấp hơn tôi. Giống như treo một củ cà rốt trước mắt con lừa, nó liều mạng chạy, dùng hết sức bình sinh nhưng vẫn không thể nào ăn được. Sau một lần nữa lại làm lão nhị vạn năm, Hứa Giao cuối cùng cũng không chịu nổi, gào khóc chạy ra khỏi lớp. Vệ Hiểu Tinh đau lòng hết sức, chặn tôi lại. 1 tháng 10 vạn, không được phép thi đứng nhất. Tôi rời khỏi ngôi vị hạng nhất, thay thế cho vị trí lão nhị ngàn năm của Hứa Giao. Chủ nhiệm lớp tìm tôi nói chuyện, bảo tôi hãy tập trung vào việc học. Suất tham dự cuộc thi Olympic cần trường cung cấp bảng điểm của học sinh, nếu thành tích không lý tưởng, có thể sẽ bị loại. Suy nghĩ một lúc, tôi vẫn quyết định nói sự thật với thầy. Thầy chủ nhiệm nghe xong thì sững sờ đến há hốc mồm. Gia đình nhà họ Vệ thầy không dám đắc tội, tôi lại càng không có sức phản kháng. Tôi dựa vào thực lực để thi hạng 2, có gì sai chứ? Thầy tỏ ý đã hiểu, không nói gì thêm. Thầy lấy ra một tờ đơn đăng ký, cuộc thi toán học do thành phố tổ chức, nhớ đi nhé. Thầy uống một ngụm trà, nhổ vài lá trà vào cốc rồi nói, vài ngày nữa đến tỉnh tham gia vòng bán kết cuộc thi Olympic toàn quốc, cố lên nhé, thầy rất tin tưởng ở em. Nhà tư bản vạn ác, đây là xem tôi như con lừa mà bắt làm việc à? Kỳ thi cấp thành phố không quá chính thức, tương đương với một cuộc thi liên kết giữa vài trường. Loại cuộc thi này tôi có thể dễ dàng vào top 3, trọng tâm của tôi là cuộc thi toàn quốc. Nhưng tôi không ngờ Hứa Giao cũng sẽ tham gia. Trong lớp, đám đàn em của Vệ Hiểu Tinh vây quanh Hứa Giao nịnh nọt. Chị dâu đỉnh quá, sắp tham gia kỳ thi cấp thành phố rồi, không cùng đẳng cấp với bọn em nữa rồi. Nghe nói mấy thiên tài của trường trung học số 2 bên cạnh cũng tham gia, đủ thấy cuộc thi lần này khó đến mức nào, đây không phải là cuộc thi mà người thường có thể tham gia đâu. Có người hỏi một câu, nghe nói là thầy chủ nhiệm cầu xin cậu đi à? Hứa Giao hờn dỗi nói, cái gì mà cầu xin chứ, mang vinh quang về cho trường là nghĩa vụ không thể chối từ mà. Cô ta lè lưỡi, trông dễ thương và tinh nghịch, không giải thích tức là ngầm thừa nhận. Các bạn học lập tức nhao nhao lên. Hứa Giao cậu giỏi quá, vậy mà có thể đại diện trường chúng ta tham gia cuộc thi. Với trình độ của chị dâu, giành hạng nhất là chuyện dễ như trở bàn tay. Hứa Giao lấy sách đánh nhẹ vào người bạn học gọi cô là chị dâu, bực bội nói, đã bảo là không được gọi chị dâu rồi mà, phiền chết đi được. Tôi đứng ở cửa một lúc, đợi đến khi không khí trở nên sôi nổi nhất mới từ từ bước vào. Ngồi vào chỗ, tôi rất vô tình để lộ ra một góc của tờ đơn đăng ký thi cấp thành phố. Một bạn học đứng xem gần đó vô tình nhìn qua, liếc thấy tờ đơn đăng ký. Ủa, Sài Kiêu, cậu cũng tham gia kỳ thi cấp thành phố à? Lời này vừa thốt ra, không gian chìm vào tĩnh lặng, ngay sau đó là một trận cười ồ. Cô ta cũng chỉ thi được hạng nhất mấy lần hồi mới nhập học thôi, chẳng bao lâu đã hụt hơi, rơi xuống hạng 2 rồi, đừng mơ đến kỳ thi cấp thành phố nữa. Đúng vậy, có Hứa Giao ở đây thì cô ta mãi mãi là lão nhị vạn năm thôi. Cũng có người bênh vực tôi, nói cứ như các người có tư cách đi thi vậy. Thắng thua phải thi rồi mới biết chứ. Tôi không quan tâm đến lời bàn tán của người khác. Nếu nói về tiền, tôi là một người nghèo, nhưng nếu so về học tập thì bọn họ đúng là đã đâm đầu vào họng súng rồi. Ánh mắt của tôi và Hứa Giao giao nhau giữa không trung, cô ta mím chặt môi, khuôn mặt nhỏ nhắn trắng bệch. Tôi và cô ta đều hiểu rõ trong lòng, có tôi ở đây, cô ta không thể thắng. Vệ Hiểu Tinh chặn tôi lại, bỏ giải thành phố đi. Không phải là giọng điệu thương lượng. Tôi đáp, dựa vào đâu? Hắn ngậm kẹo mút, dựa vào tường, đáy mắt không giấu được vẻ chán ghét. Tôi chính là ghét cái loại người thanh cao như cậu, vênh váo cái gì? Thành tích tốt thì hay lắm à? Cậu cũng chỉ có mỗi thành tích là đáng để khoe khoang thôi. Tôi cười cười, cậu ghét tôi, chẳng phải vẫn phải đến cầu xin tôi sao? Vệ Hiểu Tinh cắn nát viên kẹo, 10 vạn, rút khỏi cuộc thi. Tiếng thông báo nhận tiền của Alipay vang lên, tôi liếc nhìn số dư. Năm nay, tôi chạy việc vặt, làm bài tập cho Vệ Hiểu Tinh,
cộng thêm các khoản lặt vặt khác, vậy mà đã tiết kiệm được hơn 1 triệu tệ. Tôi dứt khoát rút tờ phiếu đăng ký ra, xé nát trước mặt hắn. Yên tâm, tôi tuyệt đối sẽ không cản đường người trong mộng của cậu giành giải quán quân đâu. Quay người tôi liền đi đăng ký tham gia kỳ thi cấp tỉnh của cuộc thi Olympic quốc gia. Ngày có kết quả cũng là ngày có bảng xếp hạng kỳ thi liên trường của Hứa Giao. Trong lớp ồn ào như một cái chợ, chủ đề đều xoay quanh giải liên trường. Giao, cậu thi được hạng 12 toàn thành phố thật à? Giỏi quá. Hứa Giao ngượng ngùng cười, ngón út vén lọn tóc bên má ra sau tai. Các cậu đừng như vậy, tớ ngại chết đi được. Hạng 12 cũng không phải là thứ hạng gì ghê gớm lắm đâu. Cũng khá tự biết mình đấy. Tôi cứ tưởng tôi không đi thì cô ta sẽ giành được chức vô địch cơ. Khiêm tốn quá rồi, tớ nghe nói những người cùng tham gia đều là những người xuất sắc nhất của các trường trung học trong thành phố. Hạng 12 đã là rất giỏi rồi. Khoảnh khắc tôi bước vào lớp, không khí trở nên vi diệu. Không biết ai đã lên tiếng trước. Không phải Sài Kiêu cũng đăng ký sao? Thi được bao nhiêu? Nghe nói cậu ta không đi thi. Không phải cậu ta vinh váo lắm sao? Sao đến cả thi cũng không đi? Sợ rồi chứ gì? Đàn em của Vệ Hiểu Tinh đứng ra nói lời chính nghĩa. Giải liên trường không phải là kỳ thi trong trường mà khoanh bừa cũng có thể được hạng nhất 1-2 lần. Có người chỉ có bấy nhiêu thực lực, sợ bị lộ tẩy nên không dám đi thôi. Cậu ta mà đi thì không phải là vì trường tranh quang mà là làm trường mất mặt. Xung quanh vang lên tiếng cười ồ. Ngược lại, Vệ Hiểu Tinh, người luôn thích châm chọc tôi, hôm nay lại im lặng lạ thường. Sài Kiêu, chúng tôi hiểu cậu mà, sợ thi kém quá bị Hứa Giao vượt mặt, nhưng cũng không cần đến mức không dám đi thi. Hứa Giao trốn sau đám đông cười, không nói gì. Tôi lặng lẽ cất đi tấm giấy chứng nhận giải nhất cấp tỉnh môn vật lý rồi nhếch môi cười với họ. Tôi cũng hiểu các cậu mà. Einstein sinh ra trước các cậu nhiều năm như vậy, chắc là muốn áp dụng câu cần cù bù thông minh đấy. Mấy người đó sững sờ, rồi mặt đỏ bừng lên. Tôi vỗ tay, tiếp tục tấn công, các cậu ra đời rồi, Lý Bạch cũng chẳng buồn làm thơ nữa, rốt cuộc là vua không gặp vua, hay là tránh né mũi nhọn đây? Tại sao thời xưa chỉ có 3 anh thợ giày giỏm? Vì một đám còn lại đang ở đây cả rồi. Hiện trường im lặng như tờ, cho đến khi một tiếng cười khẽ phá vỡ sự im lặng chết chóc đó. Ở góc lớp, Vệ Hiểu Tinh bụng miệng, mắt cười đến nỗi sắp không nhìn thấy gì. Hứa Giao cắn môi, đứng dậy đẩy bàn ra, chạy đi. Người chạy phía trước, nước mắt đuổi theo sau. Tan học, trong lớp không còn ai, Vệ Hiểu Tinh đặt một chân lên bàn học, đôi chân dài chặn đường của tôi. Sao cậu cứ bắt nạt cô ấy hoài vậy? Tôi quăng cặp sách ra sau lưng, cậu ta thi không tốt, trách tôi à? Vệ Hiểu Tinh hôm nay rất lạ, nói chuyện không còn gắt gỏng như trước, ngược lại còn hòa nhã. Tôi hất cái chân đang ngáng đường ra, tôi nhận tiền làm việc, muốn tôi không bắt nạt cậu ta thì đưa tiền đây. Hắn hiếm khi im lặng, hồi lâu sau mới nói, cậu cố tình nhắm vào cô ấy là vì tôi, đúng không? Chạy việc cho tôi, làm bài tập hộ tôi, tất cả đều chỉ là cái cớ, cậu làm nhiều như vậy chỉ để tiếp cận tôi. Hắn lấy điện thoại ra, bấm vài cái trên màn hình. Giây tiếp theo, tiếng thông báo vang lên. Tài khoản ngân hàng nhận được 200.000 tệ, vui lòng kiểm tra. Vệ Hiểu Tinh cất điện thoại, vẻ mặt lạnh lùng, tôi không có hứng thú với mọt sách như cậu, đừng lãng phí thời gian vào tôi nữa, sau này không được bắt nạt cô ấy. Trên mặt tôi lập tức nở một nụ cười nô tài đã hiểu. Yên tâm, sau này tôi thấy cậu ta là tôi đi đường vòng, cho dù cậu ta có cưỡi lên đầu tôi cũng khen cậu ta leo cao thật. Ai cũng biết Vệ Hiểu Tinh vì Hứa Giao mới đến trường công lập học, trước đây không tin, giờ thì tin rồi. Nhưng số phận thật biết trêu ngươi, tôi không gây sự, nhưng sự lại tìm đến tôi. Nước máy lạnh buốt dội lên người tôi. Mấy nữ sinh lớp trên chặn ở cửa nhà vệ sinh. Người cầm đầu là một cô gái mập mạp, bàn tay giày cộp tát mạnh vào đầu tôi. Tôi đập đầu vào gạch men, nước lạnh thấm qua áo len, đau như kim châm. Mày dám quyến rũ Vệ Hiểu Tinh à? Vì cũng không xem lại mình là cái dạng gì. Nước bọt nhổ lên cổ áo đồng phục của tôi, có mùi tanh hôi. Tôi lạnh lùng nhìn họ, hành lang có camera. Ai ngờ họ lại tỏ ra bất cần, một cô gái gầy gò nhưng sức rất khỏe ấn đầu tôi vào bồn nước. Chẳng phải mày ỷ mình học giỏi được giáo viên yêu quý sao? Ra khỏi trường thì mày có gì hay ho? Ai mà không biết Vệ Hiểu Tinh và Hứa Giao mới là một cặp, làm tiểu tam mà mày tự hào lắm à? Đồ tiện nhân. Một trận cười nhạo, nước tháng 11 lạnh buốt xương. Họ nhấc đầu tôi lên, mấy người sắn tay áo, chuẩn bị ra tay. Tôi thở hổn hển, qua khe hở giữa đám người nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc đứng ở cửa. Trong lòng tôi lập tức dâng lên một khao khát trả thù mãnh liệt. Thế là tôi buột miệng, thì sao nào?
Tôi luôn tin rằng tiền ở đâu tình yêu ở đó. Vệ Hiểu Tinh đã cho tôi 1 triệu tệ, cậu ấy có cho Hứa Giao 1 đồng nào không? Lời vừa dứt, tôi lại bị ấn vào bồn nước lạnh, nhưng tôi đã không bỏ lỡ vẻ mặt kinh ngạc của Hứa Giao. Sau đó, một giáo viên đi ngang qua đã phát hiện ra tôi đang bất tỉnh. Kỳ thi Olympic trung học toàn quốc, vòng chung kết, còn 2 ngày nữa. Thế mà giờ đây, tôi bị cảm nặng. Thi viết, thi thực hành, cả một ngày trời, tôi mơ mơ màng màng, hoàn toàn không biết mình đang viết gì, làm gì. Thi xong đầu óc tôi vẫn còn mông lung. Thầy chủ nhiệm cũng chỉ có thể an ủi tôi. Không sao, vẫn còn kỳ thi đại học mà. Nhà trường đã trừng phạt nặng những học sinh đã bắt nạt tôi. Ban đầu họ không coi ra gì, chuyện này cùng lắm chỉ bị thông báo phê bình. Họ sắp tốt nghiệp lớp 12, chẳng lẽ trường còn đuổi học họ? Nhưng, trường thật sự đã đuổi học họ. Phụ huynh ngày nào cũng đến trường khóc lóc, quỳ xuống đất cầu xin nhà trường cho con họ một cơ hội. Mấy cô nữ sinh kia cũng sợ hãi, khóc không ngừng, ngày nào cũng đến lớp tìm tôi, hy vọng tôi ký giấy bãi nại. Nhưng tất cả đều vô ích. Họ tưởng rằng họ chỉ bắt nạt một học sinh bình thường. Nhưng họ không biết tôi là học sinh giỏi được các thầy cô nâng niu trong lòng bàn tay. Nhà trường vốn đang chờ kết quả kỳ thi quốc gia lần này để quảng bá một phen, bị họ phá hỏng như vậy, còn lại gì nữa đâu. Làm sao có thể tha cho họ? Cũng không biết Vệ Hiểu Tinh đã chi bao nhiêu tiền mà họ không khai ra Hứa Giao. Tuy nhiên, Hứa Giao vì chuyện này mà lo sợ, thành tích sa sút không ít. Lần nữa gặp lại, thân sắc cô ta hoảng hốt, trên mặt có mấy vết tát rõ ràng. Hỏi ra mới biết là do bố mẹ cô ta đánh. Chẳng trách lại quan tâm đến thành tích hạng nhất như vậy. Thế là tôi lại bắt đầu điên cuồng giành hạng nhất khối, hạng nhất thành phố. Cô ta dần dần không theo kịp bước chân của tôi. Mấy tháng trôi qua, áp lực của Hứa Giao ngày càng lớn, cả người trở nên cáu kỉnh, thậm chí còn cãi nhau một trận to với Vệ Hiểu Tinh. Sao anh không đi tìm Sài Kiêu nữa? Cô ta thích tiền thì anh cho cô ta tiền đi. Chẳng lẽ anh thích cô ta rồi à? Vệ Hiểu Tinh lạnh lùng nhìn cô ta, im lặng. Hứa Giao nhận ra mình đã nói sai, vùi mặt vào lòng bàn tay, khóc nức nở. Xin lỗi, nhưng em thi không tốt, bố mẹ sẽ đánh chết em mất. Vệ Hiểu Tinh thở ra một hơi nặng nề, cuối cùng vẫn không nỡ, ôm cô ta vào lòng. Ngày hôm sau, tôi nhận được 200.000. Cậu ấm tiêu tiền không biết tiếc, hoàn toàn không nhận ra rằng 200.000 đã là thu nhập mấy năm của một gia đình bình thường. Nhưng đối với hắn, chỉ là tiền sinh hoạt nửa tháng. Vệ Hiểu Tinh cau mày, mất kiên nhẫn nói, tôi đã nói rồi, đừng bắt nạt cô ấy sống rất không dễ dàng, tâm tư lại đơn thuần, không giống cậu, trong mắt chỉ có tiền. Lời còn chưa dứt, tôi đã hất một cốc nước vào mặt hắn. Hứa Giao năm xưa hất tôi một lần, tôi trả lại chủ nhân của cô ta một lần. Nước chảy dài trên gò má tuấn tú của hắn, Vệ Hiểu Tinh sững sờ một lúc rồi đột nhiên nổi điên. Cậu điên rồi à? Tôi cho cậu tiền, vậy mà cậu dám hất nước vào tôi. Tôi lắc lắc bảng điểm, tiền của cậu là để mua hạng nhất cho Hứa Giao chứ không nói là tôi không được hất nước vào cậu. Vệ Hiểu Tinh nghiến răng, Sài Kiêu, cậu được lắm. Tôi đương nhiên là được lắm, bởi vì không lâu sau, thầy chủ nhiệm đã thông báo cho tôi đã đạt giải nhất kỳ thi quốc gia. Nghe tin này tôi cũng ngây người, thầy chủ nhiệm vui mừng đến mức múa may tay chân. Nền tảng của em tốt, lúc đó bệnh cũng gần khỏi rồi, hoàn toàn có thể phát huy bình thường, là do em áp lực quá nên phán đoán sai thôi. Hồ sơ tuyển thẳng đã được nộp lên rồi. Tôi cứ ngỡ mình sẽ rất vui, nhưng khi thật sự nghe tin này, ngược lại vô cùng bình tĩnh. Tan học tôi vẫn ra giúp chị cả bán bánh mì trứng cuộn ven đường. Tôi không dám nói với chị trong thẻ của tôi đã có 2 triệu tệ, tôi sợ chị biết tôi ở trường bị chịu thiệt, tức giận lên sẽ nướng tôi như nướng bánh mì trứng cuộn mất. Hứa Giao khoác tay Vệ Hiểu Tinh đi ngang qua quầy hàng nhỏ. Sài Kiêu, sao cậu lại ở đây bán bánh mì trứng cuộn thế? Cô ta che miệng, có chút kinh ngạc. Tay chị tôi liên tục lau vào tạp dề, vội vàng chào hỏi. Là bạn học của Kiêu Kiêu à, mau ngồi đi, ngồi đi. Hứa Giao nhìn quanh một vòng, có chút chê bai. Cái ghế này cáu bẩn hết cả rồi, váy của tôi là mẫu mới mùa đông, đắt lắm đấy. Chị tôi nắm chặt tạp dề, có chút bối rối. Vậy để chị gói cho 2 đứa nhé, cảm ơn bình thường 2 đứa đã chăm sóc Kiêu Kiêu, bánh mì trứng cuộn hôm nay chị mời. Hứa Giao bĩu môi, chị làm sạch sẽ một chút, bụng dạ tôi không tốt, dễ bị tiêu chảy. Chị tôi vội vàng bắt tay vào làm. Hứa Giao hạ giọng, có chút trách móc. Cậu nhận nhiều tiền của Vệ Hiểu Tinh như vậy, sao còn để chị cậu bán bánh mì trứng cuộn ở đây? Sài Kiêu, làm người không thể quên gốc gác, cậu cũng quá ích kỷ rồi. Tôi lấy ra 2 hộp đóng gói, Vệ Hiểu Tinh vì cậu mà cho tôi nhiều tiền như vậy, sao cậu vẫn không thi được hạng nhất? Hứa Giao,
làm người không thể không có chí tiến thủ, cậu cũng quá không có khí phách rồi. Mặt cô ta đỏ bừng, bất giác ngẩng đầu nhìn Vệ Hiểu Tinh. Vệ Hiểu Tinh cố gắng nén nụ cười nơi khóe miệng. Tôi đưa bánh mì trứng cuộn đã gói xong cho họ. Giọng Hứa Giao ngọt ngào, chị ơi, hôm nào em bảo cả lớp đến ủng hộ chị nhé. Chị tôi cười nói, thế thì ngại quá. Hứa Giao cười hiền lành vô hại, yên tâm đi chị, chúng em nhất định sẽ chăm sóc Sài Kiêu thật tốt. Cô ta cố tình nhấn mạnh hai chữ chăm sóc. Ký ức về nước lạnh tràn vào mũi đột nhiên ùa về trong đầu, bàn tay buông thõng bên hông của tôi nắm chặt thành quyền. Cô ta hé môi, nụ cười rạng rỡ, khẽ nói, cậu xem, tôi chỉ thuận miệng nói một câu, chị ta đã cảm kích tôi rồi, người nghèo chính là như vậy đấy. Không lâu sau, Hứa Giao lại bị bố mẹ đánh. Vệ Hiểu Tinh chặn tôi lại, không thể tin nổi, chẳng phải tôi chỉ chậm gửi tiền vài ngày thôi sao? Cũng không quỵt của cậu, tại sao cậu cứ nhất định phải thi hạng nhất? Tôi không muốn tốn lời với hắn, vài ngày nữa là thi thử lần 1, tôi sẽ thi hạng nhất toàn thành phố, không muốn Hứa Giao bị đánh thì đưa tôi 20 vạn, tôi có thể tặng thêm một bộ vở ghi chép đầy đủ. Sắp tốt nghiệp rồi, không kiếm tiền nữa thì không còn cơ hội. Vệ Hiểu Tinh đánh giá tôi, cậu cướp tiền đấy à? Tôi nói, chẳng phải cậu coi thường người nghèo sao? Chút tiền này cũng không lấy ra được, cậu có tư cách gì mà cao cao tại thượng nói chuyện với tôi? Thường ngày nghe câu này, Vệ Hiểu Tinh đã sớm nổi trận lôi đình, hôm nay lại im lặng lạ thường. Có phải chỉ cần có tiền thì cậu sẽ rất vui vẻ không? Nói thừa, ai mà không vui. Chơi bài tình cảm vô dụng thôi, 20 vạn, một xu cũng không thiếu. Hắn khoanh tay trước ngực, lơ đãng, vậy cậu cứ chờ đi. Tôi vui vẻ chờ tiền về tài khoản, kết quả là cho đến trước kỳ thi thử, Vệ Hiểu Tinh cũng không liên lạc lại với tôi. Có lẽ hắn đã nắm chắc tâm lý tôi nhất định cần tiền, cố tình đợi tôi chủ động cầu xin hắn. Tôi lại không muốn chiều theo ý hắn. Kết quả thi thử lần 1, tôi được 662 điểm, hạng nhất thành phố. Hứa Giao nhìn chằm chằm vào bảng điểm, sắc mặt trắng bệch, như thể đã thấy trước kết cục bi thảm của mình, toàn thân run rẩy. Tôi cũng là nghe bạn cùng bàn nói, bố mẹ cô ta trước đây là doanh nhân lớn, tinh hoa trong giới tinh hoa, tuy gia tộc xa sút nhưng về mặt giáo dục vẫn theo đuổi phương pháp giáo dục tinh hoa. Bất kể môn học nào, cuộc thi nào cũng phải là hạng nhất. Nhưng núi cao còn có núi cao hơn, ai có thể mãi mãi đứng nhất được. Bạn học đều thông cảm cho hoàn cảnh gia đình cô ta, nhưng đó không phải là lý do để cô ta bắt nạt tôi. Cô ta lạnh lùng nhìn tôi, Sài Kiêu, có phải cậu rất đắc ý không? Cậu sẽ hối hận đấy. Tôi không để lời khiêu khích của cô ta vào lòng. Yếu kém chính là tội lỗi nguyên thủy. Cho đến một ngày vào lớp, không khí yên tĩnh đến kỳ lạ, mọi người nhìn tôi một cái rồi lại giả vờ như không có chuyện gì. Tất cả đều lén lút đánh giá tôi. Tôi còn chưa hiểu chuyện gì đã xảy ra, tóc đột nhiên bị người ta nắm lấy, một lực mạnh kéo tôi ra khỏi lớp. Tôi quay đầu lại, đối diện với một đôi mắt già nua và cay nghiệt. Mẹ, bốp, một cái tát giáng xuống mặt tôi. Tao khổ cực nuôi mày ăn học là để mày đến trường làm tình nhân cho người ta à? Hai chữ tình nhân cùng với bàn tay chai sạn của bà tát mạnh lên mặt tôi, vừa đỏ vừa sưng. Các bạn học thò đầu ra, ánh mắt dày đặc như kim châm vào sống lưng tôi, bàn tán, chế giễu. Tôi chưa bao giờ phải chịu sự sỉ nhục lớn như thế này, chỉ muốn biến mất khỏi thế gian. Giọng nói khàn khàn của mẹ tôi lúc này vừa ái vừa chói tai. Thằng đàn ông đó là ai? Nó cho nhiều tiền không? 1 triệu tệ. Mày có tiền mà không nghĩ đến gia đình à? Em trai mày học trường quý tộc 1 năm 5 vạn, mày có biết chúng tao áp lực đến mức nào không? Nói rồi bà ta thò tay vào túi tôi. Tiền đâu? Tiền ở đâu? Hôm nay mày không lấy tiền ra, tao sẽ bảo thầy cô đuổi học mày. Bố tôi tỏ vẻ thất vọng, mày thật sự làm mất hết mặt mũi của chúng tao rồi, tao quyết định rồi. Số tiền này mày giữ không an toàn, tao và mẹ mày sẽ giữ hộ, sau này mày kết hôn thì sẽ cho mày thêm 8 vạn tiền thách cưới. Dưới sự chứng kiến của các bạn học, tôi như một cục bùn bị họ lật qua lật lại lục soát khắp người. Họ chửi một câu bẩn thỉu, tôi không nghe rõ. Ánh mắt tôi vượt qua đám đông, đối diện với Vệ Hiểu Tinh ở cuối hành lang. Trên mặt hắn lộ rõ vẻ kinh ngạc. Thầy chủ nhiệm kịp thời đến, bảo bảo vệ kéo bố mẹ tôi ra ngoài rồi xua tan đám đông hiếu kỳ. Nhìn cái gì, về ôn bài đi, chuẩn bị cho kỳ thi thử lần 2 chưa? Nói rồi thầy vỗ vai tôi, theo thầy đến văn phòng. Tiếng xì xào bàn tán vang lên sau lưng. Thầy chủ nhiệm tìm cậu ta rồi, chuyện này không phải là thật chứ? Trời ơi, trường có đuổi học cậu ta không? Làm sao có thể, người ta có Vệ Hiểu Tinh chống lưng mà, không tin các cậu cứ chờ xem, chẳng có chuyện gì đâu. Thầy chủ nhiệm hít một hơi thật sâu, lo lắng nhìn về phía tôi. Chuyện thầy sắp nói đây, em phải chuẩn bị tâm lý.
Tôi có thể đoán được, trường có thể sẽ phạt tôi, dù sao thì chuyện này cũng đã ầm ĩ quá lớn. Tuy nhiên, giây tiếp theo, thầy đột nhiên toe toét cười. Hồ sơ tuyển thẳng của em đã được duyệt rồi, chúc mừng em, Sài Kiêu, em đã được Thanh Hoa, Bắc Đại nhận rồi. Tôi khẩn cầu thầy tạm thời giữ bí mật giúp tôi, thầy tỏ ra thông cảm. Từ văn phòng đi ra, đầu óc tôi vẫn còn quay cuồng. Bước chân tôi nhẹ bẫng, gạt đi cơn đau trên mặt, miệng ngân nga một giai điệu vui vẻ. Ở góc hành lang có người đang cãi nhau. Những gì em muốn anh đều cho em rồi, tại sao em vẫn làm như vậy? Giọng Vệ Hiểu Tinh gầm lên trong giận dữ. Hứa Giao khóc nức nở. Cô ta cố tình khiêu khích em, anh không thấy sao? Cô ta cố ý đấy. Vệ Hiểu Tinh gần như lập tức phản bác cô ta, đó cũng là bản lĩnh của cô ấy. Sự im lặng vô tận khiến tiếng bước chân của tôi cũng trở nên ồn ào. Tôi đành phải dừng lại, vừa hay nghe thấy câu chất vấn của Hứa Giao. Anh thích cô ta rồi, đúng không? Vệ Hiểu Tinh không trả lời, tôi cũng không hứng thú với câu trả lời của hắn. Hứa Giao gào lên, chẳng trách nhiều tiền như vậy anh nói cho là cho, anh có từng tiêu cho em một đồng nào không? Vệ Hiểu Tinh khó hiểu, sao em cũng trở nên vật chất như vậy? Chẳng lẽ hạng nhất của em không phải là do tiền của anh mua sao? Một khi vết dạn đã mở ra sẽ không thể nào lành lại được. Tôi lặng lẽ rời đi. Sau ngày hôm đó, Vệ Hiểu Tinh và Hứa Giao bước vào thời kỳ chiến tranh lạnh. Nhưng tôi biết, Vệ Hiểu Tinh vẫn quan tâm đến Hứa Giao. Trước kỳ thi thử lần 2, 200.000 đã được chuyển đến đúng hẹn. Tôi tính toán số tiền đã tiết kiệm được trong 3 năm qua, vậy mà đã lên tới hơn 3 triệu tệ. Số tiền này đối với Vệ Hiểu Tinh chỉ là tiền lẻ, nhưng rơi vào tay tôi lại trở thành một khối tài sản khổng lồ. Lần tiếp theo Vệ Hiểu Tinh tìm tôi là một ngày trước kỳ thi đại học. Lâu ngày không gặp, sắc mặt hắn rất tệ, cả người toát ra một vẻ suy sụp. Giúp Hứa Giao lần cuối cùng. Tôi nhớn mày, đã sớm đoán được sẽ có ngày này. Hắn hít một hơi thật sâu, 1 triệu tệ, đừng tham gia thi đại học, Giao Giao muốn giành hạng nhất thành phố. Dừng một chút, hắn lại nói, bố mẹ cô ấy rất nghiêm khắc, 3 năm nay thứ hạng của cô ấy lại luôn ở mức cao. Yêu cầu đối với cô ấy cũng ngày càng cao hơn, cuộc sống ở nhà của cô ấy rất khó khăn, thành tích đối với cô ấy quá quan trọng. Trong lời nói không đâu không bộc lộ sự thông cảm và thương hại. Tôi hỏi hắn, vậy còn tôi thì sao? 3 năm nỗ lực cứ thế đổ sông đổ bể à? Vệ Hiểu Tinh tránh ánh mắt của tôi, cậu không giống cô ấy, cậu thông minh, ôn lại 1 năm nữa cũng có thể thi đỗ, nhưng nếu thứ hạng của cô ấy thấp, cô ấy sẽ phải chịu khổ. Cuối cùng, hắn hạ giọng, mấy năm nay ấm ức cho cậu rồi, năm sau tôi sẽ ôn thi lại cùng cậu. Tôi cười, được. Đồ ngu, tự cậu ôn lại một mình đi, tôi phải mang tiền đi tận hưởng cuộc sống của riêng mình rồi. Sáng ngày thi đại học, tôi bị chặn ở nhà chị cả. Bố mẹ tôi xông vào nhà chị cả mà không nói một lời, khóa tôi trong phòng. Con tiện nhân, tưởng không về nhà là chúng tao không tìm được mày à? Còn muốn đi thi đại học. Cái loại như mày có thi đỗ cũng chỉ ra ngoài làm tình nhân cho người ta, nhiều tiền như vậy, 1 đồng cũng không cho chúng tao. Nuôi mày bao nhiêu năm nay công cốc à? Chị cả tức đến phát khóc, bố mẹ mở cửa ra, Kiêu Kiêu hôm nay phải đi thi, bố mẹ cần bao nhiêu tiền, còn được. Mẹ tôi hét lên chói tai, tiền của mày vốn dĩ phải đưa cho gia đình, sinh ra chúng mày không phải là để chúng mày kiếm tiền nuôi nhà này à? Điện thoại của tôi bị thu mất, chỉ có thể dùng sức đập vào cửa, chị, không sao đâu, em có cách. Qua tấm ván gỗ, tôi nghe thấy tiếng hừ nhẹ của bố, hôm nay chúng tao sẽ canh ở đây, mày đừng hòng ra ngoài, đợi thi xong sẽ tính sổ với mày cái vụ 1 triệu tệ kia. Cuối cùng lại thì thầm với mẹ, cô tiểu thư nhà họ Hứa kia ra tay thật hào phóng, chuyện nhỏ như vậy, ra tay một cái là 5.000. Một luồng hơi lạnh chạy dọc sống lưng tôi, hóa ra tôi chỉ đáng giá 5.000. 5.000 là có thể bán đi tương lai của con gái mình. Chị hai cũng đã đến, không nói một lời đã lao vào kéo bố mẹ tôi ra khỏi cánh cửa. Chị là người nóng tính, lại làm việc ở công trường, sức khỏe có thừa, chẳng mấy chốc đã chiếm thế thượng phong. Nhưng bố mẹ tôi như hai con rắn lì lợm, cứ thế nằm ì trước cửa. Bớ người ta, con gái đánh cha mẹ, trời đất không còn đạo lý nữa rồi. Chị hai bị ôm chặt hai chân, lại không dám thật sự ra tay mạnh, hai bên cứ thế giằng co. Trong lúc họ cãi nhau, tôi buộc ga giường, vỏ chăn, quần áo thành một sợi dây thừng, buộc vào chân giường, mở cửa sổ rồi ném xuống. Men theo sợi dây mà đi xuống. Tôi nên cảm ơn họ đã không cho tôi ăn no bao giờ, nếu không tôi cũng không gầy và nhẹ như vậy. Như một con bướm, nhẹ nhàng bay khỏi chiếc lồng giam ấy. Hành lý chỉ có một chiếc ba lô. Trong đó có chứng minh thư, thẻ ngân hàng, giấy báo trúng tuyển của Thanh, Bắc và một chiếc vé máy bay đến thủ đô. Tôi mua một chiếc điện thoại, chuyển cho chị cả và chị hai mỗi người 10 vạn.
tiền không thể chuyển nhiều, bố mẹ sẽ không ngừng tìm đến họ để đòi. Trước khi lên máy bay, tôi gửi cho họ một tin nhắn. Chị, em đi rồi, chăm sóc em gái thật tốt, bảo trọng. Lúc tắt máy, tôi hình như thấy vệ hiểu tinh gửi tin nhắn cho tôi. Tôi không xem nội dung, trực tiếp chặn hắn. Núi cao sông dài, không hẹn ngày gặp lại. Ngày nhận giấy báo trúng tuyển, rất nhiều phóng viên đã đến. Lần này học sinh trường trung học số 7 đều có thành tích rất tốt, nhà trường nhân cơ hội này quảng bá một phen. Ánh đèn flash chiếu sáng những gương mặt trẻ trung, rạng rỡ. Cho đến khi Hứa Giao được các bạn học vây quanh bước vào lớp, phóng viên ào ào tiến lên, bạn học sinh, em thi được bao nhiêu điểm? Hứa Giao ngượng ngùng cười, bình thường thôi ạ, 654, làm bài không tốt lắm. Xung quanh vang lên tiếng than vãn, oa, thế này mà còn chưa thi tốt, đây là học thần rồi. Khiêm tốn quá. Mắt phóng viên sáng lên, điểm số này đã rất đỉnh rồi. Bố mẹ Hứa Giao rất tận hưởng cảm giác được người khác tâng bốc, ưỡn ngực tự hào. Vô số ống kính chĩa vào họ, Hứa Giao xúc động đến mức tay run lên. Thật ra em cũng không xuất sắc đến thế đâu ạ, nếu không phải có bạn học bỏ thi đại học, có lẽ em cũng không giành được hạng nhất. Lời vừa dứt, cả hội trường kinh ngạc. Đây là thi đại học đó, vậy mà có người bỏ thi. Điên rồi à? 2. Bọn trẻ bây giờ không biết học hành là con đường nhanh nhất để thành danh, đợi sau này bị xã hội vùi dập, nhất định sẽ hối hận chết mất. Người có thể bỏ thi thì làm gì có thành tích tốt, chắc là vốn đã học kém, không tự tin thôi. Cũng phải, trong lớp có một học thần thi được 600 điểm, chắc là chột dạ nên rút lui rồi. Đối với hành vi Lâm Trận lùi bước, bố mẹ Hứa Giao tỏ ra khinh bỉ. Họ quay sang dặn dò Hứa Giao, loại người này không có tiền đồ, con đừng học theo. Mọi người xung quanh lại một phen tâng bốc, không phải ai cũng xuất sắc như con nhà chị đâu, chắc đó không phải là người có năng khiếu học hành. Hứa Giao khẽ thở dài, thật ra cũng không thể trách bạn ấy, nếu không phải nhà nghèo, bạn ấy cũng sẽ không vì tiền mà đi làm tình nhân cho người khác. Cô ta che miệng, như thể vừa lỡ lời. Em không cố ý. Mọi người xung quanh đã hóng được một quả dưa cực lớn, ngẩn người kinh ngạc. Thế này thì quá vô liêm sỉ rồi, đây là ở trường học đấy, thầy cô các người không quản à? Loại này còn học hành gì nữa, hôm nay mà cô ta có mặt ở đây, tôi phải cho cô ta mấy cái tát. Xung quanh toàn là những lời chê bai, ghét bỏ. Hứa Giao nhếch mép, tâm trạng thoải mái. Thầy chủ nhiệm đẩy cửa bước vào, liếc nhìn Hứa Giao rồi nhìn những người khác, dõng dạc nói. Chuyện này nhà trường đã sớm làm rõ rồi, các em đều đã trưởng thành, có thể chịu trách nhiệm pháp lý rồi đấy. Ý tứ là, Hứa Giao đang tung tin đồn. Những người khác đều kinh ngạc. Đây là tin đồn ư? Vậy sao cô ta lại nói một cách đường hoàng như vậy? Hứa Giao lập tức đỏ bừng mặt, cô ta cắn môi, nhưng cậu ta bỏ thi là sự thật mà. Đúng vậy, dù thế nào cũng không thể bỏ thi được. Thầy chủ nhiệm dán một tờ thông báo lên bảng đen. Các em tự xem đi. Mấy phóng viên xông lên, cầm ống kính chĩa vào tờ thông báo chụp lia lịa. Các phụ huynh và học sinh xung quanh cũng duỗi cổ nhìn về phía thông báo. Tất cả mọi người lập tức sững sờ, đứng hình tại chỗ. Chuyện này là sao đây? Không phải nói cô ta là học sinh dốt sao? Không phải nói cô ta chột dạ nên mới bỏ thi sao? Sao lại được tuyển thẳng vào Thanh, Bắc? Đám đông xôn xao, đây mới là học thần thực sự. Chẳng trách hôm nay không có mặt, lại còn bị người khác vu khống sau lưng, thật thảm quá. Không thể nào. Hứa Giao gạt đám đông ra, chen vào, nhìn chằm chằm vào tờ thông báo đó. Nhiệt liệt chúc mừng học sinh xài kiêu của trường đã đạt giải nhất trong kỳ thi Olympic vật lý trung học toàn quốc, được tuyển thẳng vào Thanh, Bắc. Hai chữ tuyển thẳng như kim châm vào mắt Hứa Giao. Bố mẹ cô ta cũng nhìn thấy tờ thông báo đó, sắc mặt lạnh đi. Không phải con nói thành tích của nó không bằng con sao? Răng Hứa Giao run lên cầm cập, va vào nhau lập cập. Ánh mắt của mọi người nhìn cô ta đã thay đổi, như thể họ không thích người nói dối. Nhưng đây cũng không phải là chuyện gì to tát, nói dối cũng không phải chịu trách nhiệm pháp lý. Phóng viên ghê tởm rời ống kính đi. Đúng lúc ấy, lại thấy ngoài cửa lớp, một bà lão dẫn theo cảnh sát hùng hổ bước vào. Mẹ của Sài Kiêu quét mắt nhìn đám đông, đột nhiên mắt sáng lên, chỉ vào Hứa Giao. Chính là nó, là con nhỏ kia đưa tiền cho tôi, bảo tôi ngày thi nhốt Sài Kiêu ở nhà, không cho nó đi thi. Đồng chí cảnh sát, tôi đây coi như là tự thú, sẽ không ảnh hưởng đến việc học của con trai tôi chứ. Lời vừa dứt, cả hội trường xôn xao. Lại là chuyện gì nữa đây? Học thần mà lại làm ra chuyện này ư? Cô ta làm vậy để làm gì? Hứa Giao cứng đờ tại chỗ, máu trong người như ngừng chảy. Tại sao mẹ của Sài Kiêu lại đến đây?
Cô ta bất giác nhìn sắc mặt của bố mẹ mình, trong mắt họ chỉ có sự trách móc và sự thất vọng vô tận. Súng dài đạn ngắn của phóng viên chĩa vào cô ta chụp lia lịa. Không có gì bất ngờ, tin này mà được tung ra, cô ta sẽ hoàn toàn tiêu đời. Cho dù thành tích tốt cũng sẽ không có trường nào nhận cô ta. Hứa Giao hét lên như điên, là cô ta đáng đời, thành tích tốt thì hay lắm à. Cô ta cố tình khiêu khích tôi, cố tình lần nào cũng thi hạng nhất, cố tình khoe khoang trước mặt tôi. Thầy chủ nhiệm lắc đầu, thầy hiểu Hứa Giao, áp lực gia đình quá lớn, nỗi ám ảnh về hạng nhất quá sâu, nhưng đó không phải là lý do để cô ta hại người. Cảnh sát không nghe lời bào chữa của cô ta. Chúng tôi đến tìm cháu còn một việc nữa, có người tố cáo cháu từng cho người chặn xài kiêu trong nhà vệ sinh, ấn đầu vào nước, khiến em ấy bị bệnh nặng. Hứa Giao đột nhiên ngẩng đầu, vẻ mặt không thể tin nổi. Chuyện này rõ ràng đã được Vệ Hiểu Tinh dàn xếp ổn thỏa rồi, sao lại? Ánh mắt cô ta vượt qua đám đông, nhìn Vệ Hiểu Tinh từ xa. Ánh mắt Vệ Hiểu Tinh bình lặng không một gợn sóng, chút thương hại cuối cùng dành cho cô ta cũng không còn, chỉ có sự xa lạ. Hứa Giao loạng choạng lùi lại vài bước. Tiếp đó, trong ánh mắt cầu cứu của cô ta, bố mẹ cô ta vậy mà cứ thế bỏ đi. Bố, đừng gọi tao là bố, mày thật sự quá làm chúng tao thất vọng rồi, mặt mũi của tao đều bị mày làm mất hết rồi. Cô ta đã bị bố mẹ bỏ rơi, tất cả đã kết thúc. Vệ Hiểu Tinh vốn không định đến, nhưng có vài lời lúc đó hắn chưa nói ra, muốn nói rõ với Sài Kiêu. Hứa Giao luôn cảm thấy hắn thích Sài Kiêu. Thực ra không phải vậy. Hắn nể phục cái khí thế xông pha, cái dũng khí không bao giờ cúi đầu của cô ấy. Hắn chưa bao giờ gặp một người nào tràn đầy sức sống như vậy. Một ngọn cỏ dại mọc trong khe tường cằn cỗi nhưng vẫn vươn lên mạnh mẽ. Không tự ti cũng không kiêu ngạo. Khác biệt với tất cả mọi người. Sài Kiêu nói đúng, cô ấy chỉ nghèo chứ không hề thua kém người có tiền. Hắn nhớ lại bài đăng trên mạng, có một người dùng đã trả lời hắn. Người nghèo chí ngắn. Câu này dùng cho Sài Kiêu, không phù hợp. Vệ Hiểu Tinh đã suy nghĩ rất lâu, cảm thấy có một từ rất hợp với cô, nghèo mà chí càng vững. Thành tích của hắn không quan trọng, gia đình đã sắp xếp cho hắn vào một trường đại học quý tộc, lo liệu mọi thứ. Nhưng Vệ Hiểu Tinh đột nhiên cảm thấy vô vị tột cùng. Một cuộc đời không có sự phấn đấu sẽ không bao giờ cảm nhận được niềm vui của thành công. Hắn đã từ chối bố mình, yêu cầu được ôn thi lại một lần. Hắn còn muốn xin lỗi Sài Kiêu một cách đàng hoàng, nhưng cho đến khi mọi người đều nhận được giấy báo, Sài Kiêu vẫn không đến. Hắn đè nén sự hoảng loạn trong lòng, tìm thầy chủ nhiệm để hỏi thăm tung tích của Sài Kiêu thì mới biết cô đã được tuyển thẳng, bay đến thủ đô rồi. Ngọn cỏ dại này đã định sẵn sẽ trở thành một cây đại thụ, hắn chỉ có thể ngẩng đầu ngưỡng vọng. Khi tôi nghe tin về Hứa Giao một lần nữa, đội tuyển của tôi vừa giành được huy chương vàng toàn đoàn trong một cuộc thi quốc tế. Một người bạn cũ kể cho tôi, Hứa Giao đã đỗ vào một trường đại học khá tốt, nhưng chuyện cũ ầm ĩ. Cô ta ở trường đại học bị cô lập, xa lánh, bố mẹ cô ta một lòng muốn cô ta trở nên xuất sắc hơn, điên cuồng gây áp lực. Hứa Giao ứng phó trong ngoài tới mức mắc bệnh trầm cảm. Đây cũng có thể coi là quả báo. Năm thứ 2 đại học, tôi và nhóm của mình đã dùng kết quả nghiên cứu để đăng ký bằng sáng chế đầu tiên, mỗi người mỗi năm có 1 triệu tệ tiền phí bản quyền. Mọi thứ đều đã tốt đẹp hơn. Chị cả và chị hai dẫn theo em gái rời khỏi nhà, đến thủ đô. Trước khi đi, họ đã đưa 20 vạn tôi cho bố mẹ, coi như trả ơn sinh thành. Sau đó chặn mọi phương thức liên lạc của họ. Nghe chị cả nói, bố mẹ đã không còn khả năng chi trả khoản học phí đắt đỏ của em trai, nên đã vay một khoản nợ lớn bên ngoài. Nếu không phải họ đi kịp thời thì chủ nợ đã tìm đến họ rồi. Nghe lại những điều này, dường như đã là chuyện của rất lâu về trước. Lòng tôi không một gợn sóng. Khi tôi tốt nghiệp sẽ có hộ khẩu thủ đô, định cư ở đây. Tôi và các chị sẽ không phải trở về khu ổ chuột cằn cỗi đó nữa, không phải bị coi là túi máu nữa. Sau khi tốt nghiệp đại học, tôi tiếp tục ở lại trường để học lên cao. Gặp lại Vệ Hiểu Tinh, hắn là nhà đầu tư cho dự án của tôi. Lâu rồi không gặp, Sài Kiêu. Tôi thoáng ngẩn người. Hắn đã thay đổi rất nhiều, mất đi vẻ ngạo mạn của một thái tử gia, thêm vào đó là vài phần nghiêm túc, đĩnh đạc. Nhất thời không nhận ra, chúng tôi hẹn ăn ở một quán mì. Nói chuyện vài câu mới biết, những năm qua hắn cũng không dễ dàng. Tôi không có tiền đồ như cậu, bố đã cho tôi vài cơ hội quản lý công ty, kết quả tôi chẳng làm nên trò trống gì, họ thất vọng về tôi, giao toàn bộ doanh nghiệp của gia đình cho anh cả quản lý. Hắn cười khổ. Tôi không biết nụ cười của hắn ẩn chứa sự cay đắng hay hối hận, nhưng điều đó không còn quan trọng nữa. Sự nổi loạn nào cũng có cái giá của nó. Vào khoảnh khắc hắn từ chối bố mẹ để đến trường quý tộc, lựa chọn ở bên cạnh Hứa Giao cho vui, hắn đã mất quyền thừa kế rồi.
Im lặng hồi lâu, hắn đột nhiên hỏi tôi, Sài Kiêu, có phải cậu rất ghét tôi không? Tôi húp sùm sụp hết bát mì, lắc đầu. Cậu giúp Hứa Giao bắt nạt tôi hận cậu, nhưng cậu cũng đã giúp tôi, chúng ta đã hết nợ nhau rồi. Dự án không thể thiếu người, tôi lau miệng, đứng dậy rời đi, không một lần quay đầu lại, tự nhiên cũng không thấy vẻ mặt kinh ngạc của Vệ Hiểu Tinh. Hắn có lẽ đã quên rồi. Trước đây có một đám côn đồ đến cướp phá quán bánh mì trứng cuộn của chị tôi, là hắn đi ngang qua đã giúp chúng tôi một tay. Hắn có ngoại hình nổi bật nên tôi đã nhớ hắn rất lâu. Hắn có lẽ không biết, tôi đã từng thật lòng rung động vì hắn. Nhưng cũng chính vào lúc hắn ném cọc tiền đó lên bàn tôi đã biết tôi và hắn không cùng một con đường. Ánh nắng đầu xuân chiếu lên vai tôi làm tan đi mọi giá lạnh. Tôi lang thang trên phố, nhìn thấy những tấm bưu thiếp dán trên cửa sổ của một cửa hàng ven đường. Trên đó có một dòng chữ nhỏ, khi bạn bắt đầu hành trình đến Ithaca, nguyện cho con đường của bạn thật dài, tràn ngập những kỳ quan, tràn ngập những khám phá. Câu chuyện hôm nay đến đây đã hết. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe. Đừng quên nhấn nút like và đăng ký để tiếp thêm động lực cho kênh nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện hay tiếp theo từ Tiểu Mây Mây.